Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 95, sau khi Vương Lâm xuất hiện, chỉ một câu quát lớn, anh ấy đã ngay lập tức khiến Chu Tước Tử bay ngược về phía sau. Đến đây, Độ Thiên kinh ngạc, còn lão gia hỏa kia thì hô lớn quát: Ngươi không phải Tằng Ngưu, ngươi rốt cuộc là ai?" Đáp lại, Vương Lâm chỉ lạnh lùng quát: "Là ai sao? Lão tử hỏi ngươi là Chu Tước Tử đời thứ mấy? Nói." Nghe được thanh âm đó từ thân ảnh cơ bắp trước mắt, Chu Tước Tử chỉ có thể lẩm bẩm nói: trên người hắn tại sao lại toát ra khí tức ngạo nghễ đến vậy? Suy nghĩ một chút, trước uy áp kia, Chu Tước Tử cũng không tự chủ được mà lắp bắp: "Ta, Chu Tước Tử đời thứ 14." Tới đây, đứng giữa không trung, khi nhìn thấy đối thủ đã run sợ, Vương Lâm chỉ lạnh lùng quát: "Nể mặt Diệp Vô Ưu, lão tử tha cho ngươi, phắn." Lời này vừa dứt, tất cả mọi người ở đây đều trợn mắt há hốc mồm vì kinh ngạc, nhất là Đụng Thiên, lão còn chưa nghe thấy cái tên này bao giờ. Tuy nhiên, Chu Tước Tử nghe thấy cái tên Diệp Vô Ưu thì lập tức nhận ra đó là Chu Tước Tử đời thứ nhất, thì lão ta không khỏi kinh hãi. Sau một lúc ngơ ngác, thanh âm hắn ta vang lên nói: "Tham kiến lão tổ." Vạn Bối lập tức rời khỏi. Nói xong, hắn vội vàng lui về phía sau. Thấy tên kia sợ hãi như vậy, ánh mắt Độn Thiên lóe lên, lão lập tức nhìn Chu Tước Tử quát: "Để lại đệ tứ hồn cho ta." Nghe xong, Chu Tước Tử dừng bước, ánh mắt lộ ra vẻ bối rối, xoay mạnh người nhìn về phía Vương Lâm. Thấy thế, Vương Lâm lạnh lùng nói: "Năm đó Diệp Vô Ưu có đại ân với lão tử, ngươi muốn lấy đệ tứ hồn này để đối phó với tiên di tộc, ta cho ngươi mượn 3 năm, 3 năm sau trả lại cho ta." Nghe được lời này, Độ Thiên định nói gì thì liền bị Vương Lâm liếc nhẹ. Còn Chu Tước Tử, lão vui mừng hành lễ định rời đi thì Vương Lâm lạnh lùng quát: "Nếu đã biết được thân phận của lão tử, ngươi cứ như vậy mà đi sao? Việc này là do Vạn Bối không cẩn thận, 2 ngón tay đã đủ chưa Tiền Bối? Để lại thêm 1 ngón nữa rồi phắn đi." Nghe đến đây, sắc mặt Chu Tước Tử tái nhợt, hắn lập tức dùng thần lực hạ xuống 3 ngón tay, cuối cùng xong xuôi hắn mới dám nhìn vào Vương Lâm. Thấy thế, Vương Lâm liền quát: "Phắn!" Lời vừa dứt, Chu Tước Tử không chút chậm trễ, lập tức xoay người bỏ chạy mà không dám quay đầu lại. Vừa đi, hắn vừa lẩm bẩm nói: "Đệ nhị Chu Tước Tử, tại sao hắn lại vẫn còn sống? Năm đó, đệ tam Chu Tước Tử bày kế đưa tu sĩ ngoại vực đến đây mà vẫn không lấy mạng được hắn. Nếu đúng, với tính cách của đệ nhị Chu Tước Tử, tại sao hắn lại tha mạng cho ta? Chẳng nhẽ hắn vừa mới thức tỉnh, vừa rồi chỉ là hư trương thanh thế." Nói dứt lời, Chu Tước Tử trầm mặc một chút, vẻ mặt u ám bất định, cuối cùng thầm than một tiếng rồi phóng đi, lát sau đã không thấy đâu nữa. Trở lại với Vương Lâm, sau khi Chu Tước Tử rời đi, anh ấy mới chậm rãi từ trên không trung rơi xuống. Lúc này, anh ấy sắc mặt đã tái nhợt, nhìn Vương Lâm như vậy, Độ Thiên còn tưởng anh ấy bị chiếm nguyên anh, bàn tay liền vung lên định điểm vào mi tâm của anh ấy, phá bỏ linh hồn kia đi. Tuy nhiên, ngay khi ông hành động thì Vương Lâm đột nhiên nói: "Tiền bối dừng tay." Nghe vậy, Độ Thiên bất ngờ hỏi lại: "Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì?" Lời ông vừa dứt, hư ảnh Tư Đồ Nam đột nhiên từ trong người Vương Lâm bay ra quát: "Nhóc con thật lỗ mãng, nếu là ta trước đây thì ngươi đã xong đời rồi." Nghe được âm thanh từ đạo thân ảnh này, Độ Thiên kinh ngạc không nói thành lời. Thế nhưng, đồng thời vào lúc đó, bầu trời lại xuất hiện dị tượng. Sau đó bất chợt, từ trong đám mây kia, từng tia sét cùng những hạt nước mưa lại xối xả rơi xuống. Thấy vậy, Tư Đồ Nam nhìn trời cao quát: "Ai cho ngươi làm mưa làm gió vậy hả?" Lời của ông vừa dứt thì một luồng kinh khí đã liền bay ra, lập tức đóng băng toàn bộ không gian nơi này. Tiếp theo, trên trời cao dị tượng cũng từ từ biến mất không còn chút dấu vết. Tới đây, Vương Lâm chỉ có thể lắc đầu. Nhìn Độ Thiên, anh ấy liền kể lại sự tình lúc trước. Thì ra, anh ấy đã đột phá anh biến thành công. Tuy nhiên, vì những ngọn lửa mà Chu Tước đánh xuống Luyện Hồn Tông, nó đã vô tình bị Thiên Nghịch Châu hấp thu. Đồng thời, nó cũng làm Tư Đồ Nam cũng thức tỉnh. Mà dù vậy, ông vẫn còn rất yếu ớt. Chính vì thế, ông phải dung nhập vào Vương Lâm mới có thể dọa cho Chu Tước Tử chạy mất. Tới đây, biết đầu đuôi câu chuyện, Độ Thiên mới ngơ ngác nhìn thân ảnh lạ lùng trước mắt hỏi: "Tiền bối là..." "Tiểu tử, nói dùng tên ta cho tên nhóc con này biết, lão tử là ai?" Nghe vậy, Vương Lâm cười khổ rồi nhìn Độ Thiên nói: "Tiền bối, người này là Tư Đồ Nam, Chu Tước Tử đời thứ 2. Lời Vương Lâm vừa dứt, bên cạnh Độ Thiên lập tức hành lễ nói: "Vạn bối Độ Thiên của Luyện Hồn Tông tham kiến tiền bối. Ta xem ngươi vì Vương Lâm mà hy sinh rất nhiều, lão phu hứa với ngươi, nếu có cơ hội, ta chắc chắn sẽ giúp ngươi khôi phục lại Luyện Hồn Tông." Nghe được câu nói này của Tư Đồ Nam, Độ Thiên vui sướng vô cùng. Bất giác, trong đại não của ông hiện lên vài dòng suy nghĩ hạnh phúc. Sau đó, ông tự lẩm bẩm nói: "Sư huynh, quẻ tượng của ngươi đã ứng nghiệm rồi. Sư tôn, chuyện mà người giao phó đệ tử đã làm xong." Lời này vừa nói ra thì những hình ảnh hồi trẻ của Độ Thiên lại hiện về. Khi đó, hắn mới chỉ là thiếu niên và được lão tổ của Luyện Hồn Tông đón về. Cứ thế, trải qua thời gian, từ một thiếu niên, Độ Thiên đã trở thành tông chủ Luyện Hồn Tông, cuối cùng là xuất hiện với bộ dạng già nua như bây giờ. Dòng suy nghĩ vừa kết thúc, Độ Thiên thều thào nói: "Sư tôn, đệ tử đến đây." Lời ông vừa dứt thì thân ảnh chính mình cũng từ từ tan biến. Đến đây, tung hồn phiên xuất hiện trên không trung, khẽ run lên một cái, linh hồn của Độ Thiên liền dung nhập vào bên trong. Xong xuôi, nó liền hướng về phía của Vương Lâm mà bay tới. Thấy vậy, Vương Lâm nâng tay phải lên cầm lấy tôn hồn phiên mà trong lòng phức tạp. Một hồi lâu sau, anh ấy mới yên lặng quỳ trên mặt đất, dập đầu lạy 3 cái nói:
Tiền bối với ta tuy không phải thầy trò, nhưng đối với ta, tiền bối không khác gì người thầy. Cuộc đời này Vương Lâm quyết không bao giờ quên. Xong xuôi, Vương Lâm hướng Chu Tước Quốc lạnh lùng nói: Chu Tước Tử, ngươi tiêu diệt Luyện Hồn Tông, Vương Lâm ta sẽ có một ngày trở về tìm ngươi. Thấy Vương Lâm như vậy, Tư Đồ Nam than nhẹ: ngươi có thể gặp được người này là cơ duyên của ngươi, hắn xứng đáng cho ngươi khắc cốt ghi tâm. Tiền bối, tiếp theo người có dự định gì không? Tất nhiên là đi tìm một thân xác tương ứng với linh căn của lão tử. Sau khi khôi phục bản lĩnh, ta sẽ tìm những kẻ năm đó lấy mạng từng tên một. Thiên Nghịch Châu đã dung nhập với thần thức của ta, không thể lấy ra. Tiểu tử, ngươi tưởng ta cần cái hạt châu nát đó hay sao? Chính hạt châu đó đã làm lão tử chật vật như vậy, ngươi cho ta cũng không cần. Tư Đồ Nam tiền bối, cảm ơn người. Muốn cảm ơn ta, hãy tìm cho ta một cái thân thể, ngươi không cần vội. Tuy lão tử hiện tại không thể chiến đấu, nhưng thần thông vẫn còn. Tiền bối, Chu Tước Tử có một đệ tử tên là Kiền Phong, thân thể của hắn không phải là tồi. Đệ tử của Chu Tước Tử, quên đi, đệ nhất Chu Tước Tử đối với ta có ân, ngươi muốn lấy mạng hắn ta mặc kệ, nhưng ta không muốn lấy mạng hắn. Nói dứt lời, Tư Đồ Nam định từ chối thì đột nhiên ông dùng thần thức phóng ra toàn bộ Chu Tước Tinh, chẳng mấy chốc nó đã len lỏi vào từng ngõ ngách. Tuy nhiên, khi thấy tinh kiếm phong kia, ông lập tức giật mình. Sau đó, thanh âm vang lên nói: sao trên Chu Tước Tinh lại xuất hiện một thân thể đồng tử như thế này, rất hợp ý lão phu, chúng ta đi. Nghe vậy, đến Vương Lâm cũng phải trốn mắt ra mà nhìn, quay xe khét như này, từ trước đến nay Vương Lâm cũng chưa gặp ai như thế. Khẽ mỉm cười, Vương Lâm cũng liền vung tay để văn thú đi ra. Thấy con vật đáng yêu kia, Tư Đồ Nam thích thú hỏi: đây là yêu thú gì? Ở đâu tới vậy? Lão tử cũng đi bắt một con để chơi. Nghe vậy, văn thú liền lùi lại sau lưng Vương Lâm vẻ sợ sệt. Nhìn nó, Tư Đồ Nam lại tấu hài nói: chạy cái gì mà chạy, lão tử có ăn ngươi đâu. Thấy thế, Vương Lâm mỉm cười, ném cho Tư Đồ Nam một cái ngọc giản nói: nếu tiền bối dám đến nơi này, bao nhiêu văn thú cũng có thể bắt được. Tư Đồ Nam đón lấy ngọc giản, đảo qua một lượt, lập tức biến sắc, xấu hổ nói: quên đi, không cần nữa, chờ có được thân thể, ta sẽ mượn văn thú nghiên cứu. Đáp lại, Vương Lâm chỉ lắc đầu không cho mượn, mặc cho Tư Đồ Nam năn nỉ. Bởi vậy, lão chỉ có thể lẩm bẩm lào bào, mắng Vương Lâm vài cái mà thôi. Cuối cùng, năn nỉ mãi, Vương Lâm mới đồng ý cho mượn. Sau đó, nhảy lên lưng văn thú, hai người liền phóng đi như bay về phía trước. Vừa đi, Vương Lâm vừa nhìn Tư Đồ Nam hỏi: Tư Đồ Nam tiền bối có biết cực cảnh là gì không? Cực cảnh trong Cực Đạo Thủy Tam Cảnh, người hỏi cái này để làm gì? Nghe vậy, Vương Lâm vỗ túi trữ vật, trong tay lấy ra một sợi tơ giống như lôi điện đỏ rực. Cầm nó, Tư Đồ Nam nhìn một lượt rồi liền ép nó trở về túi trữ vật của Vương Lâm. Xong rồi, lão nhìn Vương Lâm hỏi: làm thế nào mà ngươi có được cực cảnh? Năm đó ở Quyết Minh Cốc, trong cơ thể ta đột nhiên sinh ra một tia cực cảnh này. Khi đó, tiền bối ngủ say nên chưa từng phát hiện. Cực cảnh rất bá đạo, tu chân liên minh gần như năm nào cũng đều đi tìm tu sĩ có cực cảnh. Một khi đã tìm được lập tức sẽ trừ khử, người nhất định không được để Chu Tước Tử biết được. Ta hoài nghi cực cảnh này và Hoàng Huyền Thăng Khiếu Quyết của tiền bối dạy ta có liên quan. Người nói vậy cũng có chút khả năng. Tuy nhiên, chuyện này nhất định còn có nguyên nhân sâu xa. Nếu không, lão tử sao vẫn chưa có cực cảnh? Ta từng nghe người ta nói qua tu tinh chi tinh có thể làm cho cực cảnh tiến hóa. Việc này là thật hay giả? Không ngờ ngươi cũng đã biết về tu tinh chi tinh. Vật ấy không phải là thứ gì tốt. Tuy nhiên nếu ngươi muốn rời khỏi Chu Tước Tinh thì đúng là phải cần đến nó. Thôi, việc này để sau hãy nói. Phía trước có người của tiên di tộc đang hiến tế tổ linh, đưa cho ta một khối tinh ngọc. Nghe thế, Vương Lâm thoáng nhìn phía xa xa, vỗ túi trữ vật lấy ra một khối tinh ngọc đưa cho Tư Đồ Nam. Nhận lấy nó, ông nói: Vương Lâm, ngươi ở đây chờ ta đi một chút sẽ trở lại. Dứt lời, thân mình hắn khẽ động, biến mất tại chỗ. Cùng lúc này ở một nơi khác, trong một khoảng sương mù, bây giờ đang tụ tập rất đông tu sĩ của Thi Âm Tông cùng tiên di tộc đang chuẩn bị thi pháp. Tuy nhiên, bọn họ lại không biết Tư Đồ Nam đã ẩn nấp gần đó từ bao giờ. Và liệu rằng tiếp theo kịch biến sẽ diễn ra như thế nào? Vương Lâm sẽ gặp phải rắc rối gì? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!